Có những mối quan hệ chỉ cần cảm thấy vui vẻ là được, không cần kết quả, không lo nghĩ mai sau. Bởi cuộc đời này đâu thể nói trước được gì. Có những người hứa hẹn trăm năm, cuối cùng vài năm rồi buông bỏ. Có những người không nói, không hẹn, không thề, sau cùng lại viên mãn với nhau. Vậy nên chỉ cần ở hiện tại chúng ta cảm thấy vui vẻ khi ở cạnh nhau, dành cho nhau những điều tốt đẹp nhất, chân thành nhất, nhỏ nhặt nhất là đủ. Chuyện của tương lai đừng nói trước, mình cứ hạnh phúc trước đã, để mỗi ngày đều là những ngày xứng đáng. Yêu người yêu mình, ở bên người mình muốn, ăn món ăn mình thích, mỉm cười thật tươi, hiện tại mới đáng để trân trọng. Hình như em có điều muốn nói, cứ ngập ngừng rồi thôi. Và có lẽ em không biết rằng anh cũng đang chờ đợi. Ở cạnh bên em bình yên lắm, em hiền lành ấm áp. Cứ tiếp tục ngại ngùng thì ai sẽ là người đầu tiên nói ra. La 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 la, gọi tên của em là nắng, để anh được làm mây trắng. Bên em quấn quýt mãi chẳng rời.